Nhà đường Việt Nam xin kính chào quý vị khán giả. Trong video ngày hôm nay, tôi muốn mời quý vị tham gia tìm hiểu, tham quan phường mới Yên Sở, tách ra từ quận cũ Hoàng Mai và một phần huyện Thanh Trì. Chúng ta sẽ tham quan công viên Yên Sở, một công viên có thể coi là lớn nhất thủ đô Hà Nội, một địa điểm dã ngoại, giải trí rất được ưa thích của giới trẻ vào dịp cuối tuần. Đây là nhà máy xử lý nước thải Yên Sở. Và đường phía trước đây là đường khu đô thị Đồng Tàu. Đây vẫn là địa bàn của phường Hoàng Mai mới đấy. Trên đường đi sang phường Yên Sở, tôi muốn giới thiệu quý vị nhà máy xử lý nước thải Yên Sở. Và bên phải đây là hồ điều hòa Yên Sở. Nhà máy xử lý nước thải Yên Sở sau khi xử lý nước thải ô nhiễm từ sông Sét, sông Kim Ngưu thì sẽ chuyển nước sau xử lý sang bên hồ điều hòa Yên Sở. Đây là biển kỷ niệm công trình. Công trình này được xây dựng năm 2009 nhân dịp kỷ niệm 10.000 năm Thăng Long Hà Nội đấy. Hoàn thành năm 2012 và đưa vào vận hành năm 2013. Xây dựng trên diện tích 9,2 ha. Công suất xử lý là 200.000 mét khối nước thải một ngày đêm. Đây là đường Tam Trinh phía trước đấy. Bên tay phải sẽ về Vành Đai 3, bên tay trái sẽ về Vành Đai 2. Đi thẳng ra khu chung cư Glacia Riverside. Còn qua khu chung cư đó thì sẽ là khu đô thị Gamuda. Gamuda chính là tên tập đoàn của Malaysia xây dựng nhà máy nước thải Yên Sở và công viên Yên Sở theo hình thức BT, xây dựng chuyển giao. Và thành phố Hà Nội đã cấp đất cho tập đoàn này xây dựng khu đô thị Gamuda ở hai bên đường Vành Đai 3 đấy. Nhà máy xử lý nước thải Yên Sở và nhà máy xử lý nước thải Yên Xá là hai nhà máy xử lý nước thải chính của thủ đô Hà Nội, đều ở khu vực phía Nam. Yên Xá thì ở phường Thanh Liệt, còn Yên Sở, nhà máy xử lý nước thải Yên Sở thì ở phường Hoàng Mai. Hồ điều hòa Yên Sở thì là một hồ điều hòa nước rất lớn, đóng vai trò trữ nước, tích nước, thoát nước khu vực phía Nam của thủ đô Hà Nội. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ di chuyển sang địa bàn của phường Yên Sở. Vâng, trước tiên mời quý vị tham khảo bản đồ địa chính của phường Yên Sở mới và một vài thông tin cơ bản về phường này. Phường Yên Sở mới được tách ra từ quận Hoàng Mai, bao gồm 4 phường cũ là phường Trần Phú, phường Yên Sở, phường Thịnh Liệt, phường Hoàng Liệt và xã Tư Hiệp của huyện Thanh Trì cũ. Trong đó diện tích của phường Yên Sở với xã Tư Hiệp là chính này, hai đơn vị này diện tích chính. Phường Yên Sở thì một phần sát nhập với phường Yên Sở và phần còn lại thì sát nhập với phường Hoàng Mai, phường Lĩnh Nam. Phường Trần Phú chỉ lấy một diện tích rất nhỏ thôi. Còn phần lớn phường Trần Phú thì sát nhập với phường Hoàng Mai và phường Lĩnh Nam. Phường Thịnh Liệt cũng vậy, nhỏ lắm, ở dưới phía Nam Vành Đai 3. Còn phần lớn phường Thịnh Liệt thì sát nhập với phường Hoàng Mai. Phường Hoàng Liệt thì một phần sát nhập với phường Yên Sở, phần còn lại thì sát nhập với phường Hoàng Liệt, phường Hoàng Mai, phường Định Công. Đây xã Tư Hiệp của huyện Thanh Trì, một phần sát nhập với phường Yên Sở, phần còn lại thì sát nhập với xã Thanh Trì mới. Thì sau khi mà sát nhập thì phường Yên Sở có diện tích là 5,62 km², dân số là khoảng 41.000 người. Trụ sở thì ủy ban nhân dân phường ấy thì lại ở phường Hoàng Mai, chung trụ sở với ủy ban nhân dân phường Hoàng Mai ở ngõ số 8, ngõ 6 Bùi Huy Bích. Nó là ủy ban nhân dân quận Hoàng Mai cũ đấy. Cái trụ sở này tôi đã đi rồi, chỉ cho quý vị rồi ở trong video về phường Hoàng Mai. Đấy. Thì phường Yên Sở thì cái thông tin nổi bật của phường này ấy, thì là cái công viên Yên Sở này rất là rộng, 323 ha, trong đó 280 ha là mặt hồ với cả cây xanh. Đây, khu này là khu chính này.
Đấy, diện tích rất nổi bật là khu hồ chứa nước, công viên rất là đẹp. Đây ngoài ra dưới này là hồ đầm lớn đây. Thì diện tích phường Yên Sở thì đến một nửa là hồ, công viên, rồi những cái hồ chứa nước, tích nước cho khu vực phía Nam của thủ đô Hà Nội. Còn khu dân cư tập trung ở cái đường Trần Thủ Độ này, trong đó có khu đô thị Tứ Hiệp, Pháp Vân. Đó. Và một vài cái khu chung cư nhỏ nhỏ dọc theo cái tuyến đường Trần Thủ Độ này rất là nhiều. Ngoài ra một phần dân cư thì tập trung ở xã Tứ Hiệp đây, ở khu này là dân cư cũ, xã cũ, và cũng có một vài chung cư nhỏ nhỏ thôi. Ngoài ra một phần dân cư thì ở khu đô thị Gamoda nhưng mà nhỏ thôi, ít lắm. Khu này tôi thấy đi thưa thớt dân lắm. Đấy, thì về cơ tổng quan thì phường Yên Sở thì làm phường ở phía Nam Hà Nội. Khu công viên Yên Sở này thì là khu dã ngoại, vui chơi rất là ưa thích của giới trẻ. Đây có một cái đường cổng trạm bơm Yên Sở đây để điều tiết nước cho hồ Yên Sở. Khu hồ Yên Sở này khi mà nước cao thì sẽ bơm ra sông Hồng. Đấy. Vậy là tôi đã điểm qua thông tin bản đồ về phường Yên Sở và một vài cái thông tin cơ bản để quý vị tham khảo. Vâng, ta đến công viên Yên Sở. Công viên rất là rộng, cảnh quan khá đẹp. Đây cái cổng có chữ công viên Yên Sở. Ở trên đường vành đai 3, quý vị đi đường Giải Phóng rẽ vào vành đai 3, đi một đoạn thôi, hơn cây số, phải gửi xe, không đi xe vào trong cổng được. Đấy, có bãi gửi xe cũng khá là rộng, đi bộ. Và đây có những dịch vụ cho thuê xe đạp đôi, xe điện, giá cũng rẻ thôi. Bên tay trái quý vị bây giờ có một cái cửa hàng cà phê Catinat. Thương hiệu Catinat này thì nổi tiếng rồi. Bây giờ Hà Nội rất là nhiều chuỗi cửa hàng Catinat. Uống cà phê, ngắm hồ. Tôi đi vào thời điểm là thứ 6, không phải ngày cuối tuần, cho nên là vắng thôi. Chứ đi cuối tuần thì cũng khá đông, đặc biệt là giới trẻ và trẻ em đến đây chơi, còn giới trẻ thì đến cắm trại, có hoạt động dã ngoại, team building. Đây, nội quy. Đấy, công viên Yên Sở cũng do tập đoàn Gamoda xây dựng, cải tạo. Diện tích cũng khá lớn, 323 ha. Trong đó là 280 ha là hồ cây xanh, còn một phần thì là khu thương mại. Khu thương mại tí nữa ra hồ mình sẽ chỉ cho ở bên kia, có nhà ở, khu thương mại và một số cái hạng mục công trình khác. Đây cái khu này khu chính này, khu cắm trại này. Đây đường vào khu cắm trại đây. Khu này khu chính. Các bạn trẻ thường ra đây. Cây xanh khá nhiều, mát. Cắm trại đây thì các bạn có thể mang lều trại đến cũng được, hoặc thuê lều trại thuê, nhưng mà thường là thuê. Lều trại trong này có những cái dịch vụ cho thuê lều trại đấy, từ 300 đến 500 nghìn. Thường là ban ngày thôi. Đến 7 giờ thì công viên đóng cửa rồi. Còn nếu mà có bạn muốn ở qua đêm thì lại phải đăng ký với ban quản lý. Cũng ở được qua đêm đấy. Bên này tí nữa thì ra một số lều trại thấy nhìn thấy vẫn có thì chắc là ở qua đêm. Đấy, có những hệ thống đèn, buổi tối thì nó đẹp.
Thường những ngày cuối tuần và ngày lễ thì đây rất là đông. Đi đường vành đai 3 nhìn xuống thấy đông lắm. Hôm nay là ngày mình đi vào ngày thứ 6, nó không vắng. Đây là khu cắm trại. Đấy, bên tay phải quý vị là thấy những cái cửa hàng cho thuê store đấy. Lều bạt, đồ nướng, bếp nướng ấy. Đấy. Thuê bếp nướng, thuê bát đĩa, các bạn có thể mang đồ đến đây nướng. Ở đây không có cửa hàng ăn uống đâu, phải mang đồ đi mà ăn, đồ ăn nhẹ hoặc là đồ nướng, xong là thuê bếp. Mình mang bếp đi cũng được, nhưng mà thường là thuê bếp nướng BBQ đấy. Đấy, những cái khu bar này thấy là có các bạn trẻ thì chắc là có thể là qua đêm, hôm trước, hoặc là cũng có thể là vừa mới thuê. Đấy, khu bãi cỏ, cây cối khá là rộng. Công viên Yên Sở thì nằm trên cái hồ Yên Sở. Hồ Yên Sở thì được tách làm đôi đấy, bởi cái đường vành đai 3. Bên kia phường Hoàng Mai là hồ Điều Hòa, còn bên này thì là hồ Công viên. Cũng có thông với nhau đấy, cống ngầm thông với nhau ở dưới đường vành đai 3 đấy, thì phải có cống ngầm thông với nhau thì nước mới lưu thông được. Về cơ bản thì nước sau xử lý nhà máy nước thải Yên Xá thì đổ về bên hồ Điều Hòa, bên kia là bên phía bắc vành đai 3. Còn bên này thì là chứa nước mưa. Nước này không phải là nơi để nước xử lý sau xử lý, mà là nước mưa hoặc là nước mặt tràn vào đây. Cho nên là khu hồ Công viên Yên Sở này cũng thỉnh thoảng người ta phải vét bùn tí đó xuống dưới kia. Quý vị thấy là có máy vét bùn để cho nó hồ sạch. Đấy, sân bãi rất là rộng, tổ chức các hoạt động ngoài trời, team building, các trò chơi thoải mái, rộng lắm. Ở Hà Nội thì không có nhiều địa điểm vui chơi công cộng đâu. Các công viên thường rất là chật, bé và ít. Như công viên Thống Nhất, vườn Bách Thảo thì đông lắm, chật. Ra ngoài này thì rộng hơn, có không gian để cắm trại và tổ chức các trò chơi team building. Ở đây thì có những cái dịch vụ cho thuê đấy, bếp nướng, lều bạt, xe điện, xe đạp, có cả chèo thuyền đấy này. Ở trong dưới này hồ chèo thuyền, đạp vịt. Giá cả thì nói chung phải chăng thôi, không đắt. Đấy, bãi cỏ rất là rộng. Tôi đi một vòng cho quý vị xem, tham quan. Đấy, ra đến cái hồ. Đấy, quý vị thấy là người ta vào đây cũng có thể chụp ảnh cưới đấy, chụp ảnh cưới. Đấy, cái hồ. Ở bên kia là khu thương mại. Bên kia nhìn thấy bên kia là khu thương mại đấy. Ở trên đây có nhà ở liên kề. Không đi được đường này đâu mà phải đi cái cổng vành đai 3. Đấy, bên đấy. Lúc nãy mình đi qua cái công viên Yên Sở, cái cổng công viên Sở thì lên một đoạn thì là có một cổng vào cái khu thương mại. Đấy. Hồ này người ta thường xuyên phải nạo vét, hút bùn. Vào đây thì quý vị có thể đi xe đạp vòng quanh, có đường vòng quanh công viên này, chạy bộ, tập thể dục, không gian rất là rộng.
Ở đây có một cái gọi là khu, gọi là sân khấu ngoài trời, và những cái lễ hội âm nhạc ấy cũng hay thỉnh thoảng tổ chức ở đây. Không gian rộng mà không ảnh hưởng gì đến nhà dân xung quanh, tại vì nhà dân thì rất là xa. Ở đây nhạc lễ hội thoải mái inh ỏi lên cũng không ảnh hưởng gì. Đấy, quý vị thấy là những nhà là chung cư là tít xa kia thì ảnh hưởng sao được. Diện tích công viên như thế là rất là rộng rồi, có thể coi là công viên rộng nhất thủ đô Hà Nội. Đấy. Ở đây thì miễn phí, không phải vé gì cả, chỉ mất tiền gửi xe thôi. Đấy, cái đường này tí là sẽ đường vòng lại cái khu. Đấy, cái đường này vòng lại cái khu gửi xe đấy. Đây tôi đi qua cái khu sau, đi qua cầu sang khu sau cái hồ đằng sau. Ở đây các hồ, nhiều hồ, các hồ gọi là vẫn là hồ Yên Sở thôi, cũ thôi. Nó gồm rất nhiều cái con hồ nhỏ. Hồ sau này thì không sạch bằng hồ trước đâu. Hồ sau này người ta thấy xử lý hút bùn. Hồ trước thì có vẻ sạch hơn, và thường là những cái hoạt động đua thuyền, chèo thuyền các thứ là ở cái hồ trước hai bên. Đấy. Trời cũng đang sắp mưa, thấy mây đen xì. Đây qua một cái cầu. Đấy, hồ hai bên nối với nhau bởi một cái con lạch nhỏ thì phải qua một cái cầu này. Khu Yên Sở này là khu gọi là thoát nước cho thủ đô Hà Nội, trữ nước và thoát nước, điều hòa nước. Và có ở cuối đường hồ Yên Sở ấy, đoạn này bên trái này thì có một cái, sẽ có một cái lạch nhỏ sẽ ra được cái trạm bơm Yên Sở đấy. Để khi nào mà nước ở trong hồ này lớn quá thì người ta phải bơm nước ra sông Hồng. Đấy, quý vị thấy không? Đấy, cái lạch hai nối hai cái hồ, nối hai cái phần hồ bên này và bên kia. Có cái cầu rất là cao. Ở đây thì coi như cây xanh rất là nhiều, có thể ví như một cái lá phổi của Hà Nội. Trong đô thị thì toàn là nhà cao tầng, văn phòng, chung cư san sát nhau. Cái không gian mà công cộng ở Hà Nội rất là hiếm. Công viên ở trong Hà Nội thì đa phần là những công viên nhỏ thôi, tí hon. Công viên Thanh Xuân bé tí. Các công viên ở các quận bé lắm, tại vì không có đất. Đi đường này là lại ra một cái gọi là cái khu mà người ta hay đạp xe, đi bộ. Đây, ở phía trước là có một cái đảo tròn ấy, trồng cây này, phía trước này, một cái hình tròn, có một cái đường vòng tròn. Trên bản đồ quý vị thấy là có một đường vòng tròn ấy. Phía trước cái đảo tròn ấy. Anh cái hồ. Khi nào mà nước ở hồ Yên Sở này mà đầy thì người ta sẽ phải bơm ra sông Hồng qua trạm bơm Yên Sở đấy. Còn không thì người ta vẫn giữ mực nước, để nước mưa các thứ là từ nội đô nó sẽ chuyển về đây, thoát úng, thoát ngập cho thủ đô Hà Nội. Đây, ta đi theo đường vòng tròn này. Đấy. Xong lại tí nữa lại theo vòng tròn lại quay lại về cái chỗ này. Đấy. Nước ở đằng sau này thì có vẻ bẩn hơn, tại vì ở đây hồ này vẫn là phải chứa nước mặt.
chưa có xử lý thì hiển nhiên là nó không thể sạch được rồi. Bao nhiêu nước cống, nước mưa nó tràn vào đây thì hiển nhiên là nó không sạch được rồi, thì người ta phải xử lý bằng cách là hút, nạo hút thường xuyên. Cái khu đằng sau này thì chủ yếu là để đi bộ, đi xe đạp thôi. Còn cái phần trước ấy, trước cái cầu vừa qua ấy, đấy, khu đấy thì là khu chính. Các bạn trẻ tập trung ở đấy, cắm trại, hoạt động ngoài trời, các sân khấu ca nhạc, các trò chơi của trẻ em đều ở đấy hết. Có cái khu, một cái khu thì đã đi qua cái khu mà gọi là sân chạy của xe đấy, xe điện rồi go két đấy, bạn trẻ cũng thích, thậm chí trẻ con cũng thích, kiểu đua xe đấy. Quý vị thấy như cái máy không, ở giữa người ta hút đấy, người ta quay xong người ta hút bùn đấy. Đấy, thường xuyên người ta làm cái này thường xuyên. Công viên này đặc biệt là vào những dịp lễ thì thấy đông lắm. Nhiều khi ở trong kia cũng không có cái chỗ nào để chơi, thì ra ngoài này có không gian tổ chức, gia đình thậm chí là một nhóm bạn tổ chức đây, cắm trại rồi ăn uống, nướng, mang đồ nướng đi xong thuê bếp nướng. Đó, cũng vui. Ở đây có ở đấy, đằng này thì có một cái con lạch nhỏ ra cái trạm bơm Yên Sở đó, sẽ nước ở trong hồ đầy thì sẽ theo cái đường đấy, xong là ra đến trạm bơm Yên Sở là bơm nước, bơm sang ra sông Hồng. Và thời điểm thứ 2 đến thứ 6 thì vắng vẻ thế này thôi. Cuối tuần thì mới đông, thứ Bảy Chủ nhật các bạn nên được nghỉ. Học sinh, sinh viên nghỉ, rồi những người đi làm thì người ta cũng nghỉ. Các bạn trẻ đã đi làm rồi cũng nghỉ, ra chơi. Đấy, con lạch sẽ theo đường đó ra trạm bơm Yên Sở. Cái khu Yên Sở này mà là một khu gọi là lớn nhất xử lý vấn đề ngập úng cho thủ đô Hà Nội. Trữ nước, tích nước, điều hòa nước. Khu phía Nam. Đấy, tại đi vòng đấy, lại vòng sắp ra đây lại cái chỗ mà cái cầu rồi. Đấy, bên tay phải hồ, quanh đây là hồ hết, cả cái khu vực, kể cả bên phía bắc vành đai 3 cũng là hồ Yên Sở. Nhưng bây giờ cái hồ đấy là hồ nhận nước sau xử lý của nhà máy xử lý nước thải Yên Sở. Trong đầu video mình đã qua. Đây là một tổ hợp nhà máy xử lý nước thải Yên Sở và công viên Yên Sở là do tập đoàn Gamera xây dựng, cải tạo công viên này. Đấy, ta đã đến chỗ ban đầu đấy, vòng tròn đấy, về cái cầu đấy, quay lại cầu.
Đây. Đấy, bây giờ ta quay ra đây, quay ra đến gần cổng. Lúc nãy cũng đi theo bên ngoài cũng đi theo một cái vòng tròn, thì bây giờ quay ra theo cái vòng tròn. Đấy, bên tay phải quý vị là cái khu vui chơi đấy, trẻ em, kể cả các bạn trẻ, thanh niên đều chơi ở khu vực này. Có cái sân để đua xe go kart. Giá thuê xe thì cũng không đắt lắm, 50.000 đến 100.000, thậm chí là có thể là hơn, tùy loại xe. Bên tay phải này này, cái khu trường đua đấy. Có một cái vòng tròn, sẽ chạy theo cái vòng tròn đó, đua xe như kiểu công thức 1 ấy. Đấy, quý vị nhìn thấy xa xa đấy là cái chỗ bãi để xe lúc mình vào đấy. Bên kia thấy là xe, là đấy, xe đi đường xe ô tô, đấy là đường vành đai 3 đấy. Đấy, quý vị thấy không, đấy, những cái lốp đấy để xe những cái đâm vào đấy thì là không bị nguy hiểm. Đấy, đường vòng khu này cũng đông lắm. Đấy, vậy ta đã đi một vòng tham quan công viên Liên Sở, giới thiệu cho các bạn các hạng mục vui chơi, sơ đồ bao quát của công viên. Rất mong quý vị đăng ký kênh, like và chia sẻ video đến bạn bè và người quan tâm đến chủ đề của kênh, đó là chủ đề du lịch, khám phá, trải nghiệm cuộc sống thực tế. Video cũng xin được kết thúc tại đây. Hẹn gặp lại quý vị ở những video sau. Xin kính chào tạm biệt.